Trong khuôn khổ học trình về Thánh Kinh 100 tuần thì được yêu cầu của Cha Khảm, hôm nay tôi chia sẻ với anh chị em một cái chủ đề mà nó xuyên suốt cả Cựu Ước lẫn Tân Ước, và nó còn đi đến cuộc sống của chúng ta hiện tại. Vì cái quan hệ thì thực ra đây là cả một cái giáo trình được đào tạo ở trong Đại Chủng Viện, ở nơi các tu sĩ, nhưng mà trong khuôn khổ của chúng ta thì tôi cô đọng lại 3 điểm ha. Điểm thứ nhất sẽ nói về Thánh Kinh Cựu Ước nói gì về các tôn giáo. Cái điểm thứ hai là chúng ta bước sang thời Tân Ước qua cái quan hệ của Chúa Giêsu với người thuộc dân ngoại như thế nào, rồi những cái vấn đề liên quan đến các tôn giáo khác ở trong cái giáo hội sơ khai, qua những cái vấn đề mà các thánh tông đồ gặp phải ở thời giáo hội sơ khai sau khi Chúa Giêsu phục sinh và về trời. Cái phần giáo huấn của hội thánh thì tôi đã cho ghi lại cô đọng một số văn kiện chính yếu, để nếu mà cái thời giờ không có cho phép thì anh chị em cũng có cái tư liệu trong tay với các cái tài liệu của Công đồng Vatican II, và với 3 cái điểm chính mà sách giáo lý của Hội Thánh Công giáo đã cô đọng lại một số điểm thì tôi trích ra đó. Cái phần đó thì như cái phần tài liệu. Chúng ta bắt đầu vào phần Cựu Ước ha, là thực ra không có một cái chương hay là không có một cái sách nào đề cập đến các tôn giáo khác hết trong Kinh Thánh. Nhưng mà có một số cái từ ha, và có một số cái trình thuật, cái kiểu nói làm cho chúng ta hiểu được cái quan điểm của Kinh Thánh về các tôn giáo. Thì trước hết là cái từ Goyim ha, ở trong tiếng Hebrew, tiếng Do Thái hay tiếng Hebrew cũng giống nhau hết. Rồi khi cái bộ sách Cựu Ước đó được dịch sang tiếng Hy Lạp, thì trong cái bản 70, tức là cuốn Kinh Thánh bằng tiếng Hy Lạp á, thì cái từ Goyim ở trong tiếng Do Thái được dịch ra cái từ ethne ha, mà mình thấy có cái gốc ethni bây giờ ha, các cái chủng tộc. Rồi khi trong cái bản Vulgata thì cái từ đó được dùng ở trong tiếng Latin là cái từ gentes ha. Cả 3 cái từ này cho dù trong tiếng Do Thái, tiếng Hy Lạp hay tiếng Latin, nó đều có cái nghĩa là chư dân hay là dân ngoại. Nhưng mà trong cái bối cảnh này của dân Cựu Ước thì cái từ Goyim này nó chỉ tất cả những cái dân còn lại mà không phải là dân Do Thái, xét về mặt dân tộc. Còn xét về mặt tôn giáo là nó chỉ tất cả những cái dân ngoại khác không phải là dân Israel, tức là chỉ cái người không tin vào Giê-hô-va Thiên Chúa, như là người Do Thái, như là cái dân được chọn. Về sau thì trong Tân Ước cũng xài lại cái tiếng ethne này. Anh chị em biết ở trong Tân Ước thì được viết đa số bằng tiếng Hy Lạp, có một số được viết bằng tiếng Aram, là tiếng mà chính Chúa Giêsu nói thời bấy giờ. Nhưng mà có Matthew, bản văn Matthew bằng tiếng Aram, rồi sau đó cũng được dịch sang Hy Lạp. Thì khi mà Tân Ước dùng lại cái từ ethne thì dần dần cái nghĩa nó chuyển. Cái từ ethne đó là chỉ những cái người mà không thuộc về Israel mới, tức là không thuộc về Kitô giáo, cũng cùng một cái từ đó, nhưng mà trong khuôn khổ của Kitô giáo thì được hiểu những cái người ngoài Kitô giáo. Cho nên chư dân ở đây hay là dân ngoại ở đây vừa là một cái từ để phân biệt giữa dân Israel với các cái dân xung quanh lân cận, các cái dân khác, và vừa chỉ những cái người tin vào Giê-hô-va và những cái người không tin vào Giê-hô-va. Mình nói nôm na là dân ngoại.
Như vậy đối với Israel thời Cựu Ước là thế giới này có hai khối dân: Israel một bên, chư dân một bên, những người tin Gia-vê một bên, và còn lại là dân ngoại, những người thờ đủ thứ các cái thần khác. Chính vì vậy mới nảy sinh ra một cái cám dỗ thường trực đối với dân Chúa thời xưa, thời Tân Ước và ngay cả thời nay. Đó là cái cám dỗ chạy theo ngẫu tượng. Mà cái ngẫu tượng này đây thì nó biến dạng theo thời gian, nhưng mà đến thời chúng ta nó cũng còn, nó mang những tên gọi khác nhau thôi. Trong thời Cựu Ước thì dân thường xuyên bị cám dỗ chạy theo các cái thần tượng ngoại lai. Cho nên là từ sách Đệ Nhị Luật, rồi trước khi vào cái đất hứa, Mô-sê đã cảnh giác dân coi chừng vô đó là sẽ nhiễm cái tế tự của dân Ca-na-an, rồi sẽ dễ bắt chước chúng mà đi đến cái độ sát tế con. Trước khi đi vào những cái lời cảnh tỉnh đó thì tôi muốn nói đến ba cái vị thần của cái vùng Cận Đông. Anh chị em cũng biết là trong cái vùng Lưỡng Hà Địa đó thì có ba cái vị thần mà nó liên quan đến Kinh Thánh. Nhưng mà cả cái thế giới Cận Đông đó là một cái thế giới đa thần ha. Ban đầu thì họ hoặc là thờ một cái gọi là linh vật giáo. Từ cái thời bộ tộc thì mỗi bộ tộc có một cái totem, là một cái biểu trưng, hay là họ thờ sức mạnh của thiên nhiên ha. Rồi sau cái sức mạnh thiên nhiên đó được nhân cách hóa trở thành một cái vị thần có nhân tính. Rồi trong cái thế giới chư thần thì cũng phân bổ, có thần chủ, có thần đặc trách mưa, có thần nắng, có thần mặt trời, mặt trăng này kia, đủ hết. Cho nên mình thấy tại sao trong sách Sáng Thế của mình nói là tinh tú sao trên trời đó, mặt trời, mặt trăng đó, tất cả những cái đó đều do Chúa dựng nên hết. Và cái đó là gián tiếp nói lên cái sự chống đối của cái niềm tin vào Gia-vê Thiên Chúa. Những người tin vào Gia-vê thì là đối kháng lại với các cái dân xung quanh tin vào thần mặt trời, mặt trăng này kia. Sáng Thế nói tất cả những đó đều do bàn tay Thiên Chúa tạo dựng hết, chứ không phải là thần thánh gì hết. Tất cả đều tạo vật, chỉ có Gia-vê Thiên Chúa mới là đấng tạo dựng nên tất cả cái đó. Thì ba cái vị thần nổi bật ở trong cái thế giới Cận Đông mà nó có dính dáng đến Kinh Thánh, đó là thần Ba-an, thần Mạc-đúc và thần Át-tạc-tê. Hay là theo cái cuốn Kinh Thánh của chúng ta thì cái nữ thần Át-tạc-tê đó mang tên là Astoret. Thực ra chính cái chữ Ba-an cũng có nghĩa là Chúa ha. Thần Ba-an là một cái thần của giông bão, và cùng với Át-tạc-tê là nữ thần, thì cái thần Ba-an và thần Át-tạc-tê là rất được sùng mộ ở trong cái thế giới Cận Đông đó. Và cái dân Ca-nan, cái dân Ai Cập, dân cái vùng Cận Đông đó đều tôn sùng hai cái vị thần này. Ba-an là cái thần ban cho các cái sinh vật cái khả năng sinh sản, thể hiện cái nguồn sống vĩ đại đang vận hành ở trong thiên nhiên và làm cho các cái sinh vật lớn lên, giúp cho các sinh vật tăng trưởng. Vì thế phải dâng cho Ba-an 1/10 cái sản vật thu hoạch, gia súc và gia đình. Cho nên thậm chí người ta sát tế cả trẻ con, có 10 đứa dâng 1 đứa ha. Thần Ba-an thì cũng được sùng bái ở chính Israel ha. Ngay từ cái thời thủ lĩnh á, thì có một cái chuyện là thủ lĩnh Gideon, hay là trong sách Kinh Thánh của chúng ta là mang tên là Gideon đó, thì được Chúa báo là phải đập phá cái đền thờ của thần Ba-an. Mà chính cha của Gideon là ông Joab thì lại lập cái đền thờ đó, mà ông không dám phá ban ngày. Thế là ban đêm ông vào ông đập hết, có cái cột thần ông đập luôn.
Sau thì ban ngày thì họ phát hiện ra biết là con của Joab làm như vậy. Nhưng mà Gideon thì sau đó mặc dù làm cái đó âm thầm, nhưng mà vì nghe lời Gia-vê làm cái chuyện đó, thành ra sau đó đi đánh trận thắng. Tức là sau khi đã hạ bệ cái đền thờ của thần Ba-an rồi. Còn một cái vụ đụng độ nữa rất là lớn ở trên núi Cạc-men, giữa tiên tri Elia với lại 450 đạo sĩ của đạo Ba-an, thần Ba-an này. Các con cái của tiên tri và các tiên tri bị Izabel là vợ của vua bách hại, còn một mình Elia đứng vững. Ra Elia yêu cầu quy tụ dân chúng lại, thách đố thần của Ba-an, đạo Ba-an là Ba-an với Gia-vê, coi ai lớn thì bây giờ dân hãy tin vào cái người đó. Thành ra mới cho giết bò, xẻ thịt ra, rồi để chất củi lên. 450 đạo sĩ kia nhảy nhót từ sáng đến trưa, chẳng con thua gì hết, lửa trên trời xuống. Elia còn thách la lớn lên, hát lớn lên, có lẽ thần tụi bay bắt thiền định hay ông đi đâu xa đó, hát lớn lên cho ông nghe, cho ông tỉnh dậy. Không có lửa. Rồi giờ đến phiên Elia lấy 12 cái phiến đá để lập cái bàn thờ, xẻ bò để lên, kêu đổ nước lên nữa cho nó ướt thịt đầy hồ luôn. Rồi Elia cầu nguyện và Gia-vê đã cho lửa từ trời xuống thiêu cái chuyện đó. Nhưng mà sau đó thì cũng bị Izabel truy đuổi, thành ra Elia cũng trốn lên núi Khoreb. Nhưng mà đó là hai cái vụ ở trong Kinh Thánh mà liên quan đến cái thần Ba-an này. Cái vị thần thứ hai, đúng hơn nó là thần tối cao của Babylon. Tôi nói sang cái vị thần thứ ba vì nó có cái dữ kiện Kinh Thánh trực tiếp. Đó là cái nữ thần Astarte. Đây là một cái đại nữ thần của người Semit, cũng được tôn sùng tại vùng Cận Đông từ khoảng đầu thiên niên kỷ thứ 3, tức là khoảng 3.000 năm trước công nguyên. Nghĩa là cho đến cái thời Abraham này kia nó vẫn còn. Thời Abraham là khoảng thế kỷ thứ 19, 18 trước công nguyên. Thì đây là nữ thần tối cao của dân Phoenicia. Về sau thì cái nữ thần Astarte này được đồng hóa với nữ thần Aphrodite của người Hy Lạp và với nữ thần Venus mà chúng ta biết nhiều hơn, nghe nói nhiều hơn, thần tình ái của người La Mã. Trong Thánh Kinh thì Astarte, trong sách của mình là dịch phiên âm ra là Astoret, là nữ thần của người Sidon. Cái bà nữ thần này thì lại được thờ phượng bởi Salomon. Ông này nhiều vợ quá ha, 3.000 cung phi, hoàng hậu với lại thứ phi. Thành ra ổng khôn, ổng lấy một bà người Ammon, bà người Sidon, bà người Moab. Ông lấy như vậy, về mặt chính trị là rất là khôn khéo. Thời của Salomon là cái thời mà thái bình nhất. Anh này có một cái đường lối chính trị rất là khôn ngoan. Ổng cứ ngồi là kết hôn với lại đó công chúa với hoàng hậu, con gái của những cái vua của những cái tiểu quốc xung quanh. Thì mấy anh kia đâu có đánh anh được. Có người đây chưa kể là cắt đất chia cho một phần làm của hồi môn. Về mặt chính trị rất là khôn ngoan, anh chị em thấy. Nhưng mà về mặt tôn giáo thì lại là rất là thê thảm. Cuối đời rồi mỗi bà vợ nói thôi anh cho em đưa thần của em về thờ ở đây cho gần, chứ em phải về nước của em mà dâng hương tế thần đó thì xa xôi quá. Thôi rồi mỗi bà đem thần về, bà kia cũng đem thần về. Rốt cuộc là trong cái đền thờ Gia-vê đứng góc kia thì xung quanh đủ thứ các cái thần tượng của dân xung quanh hết.
rồi chẳng lẽ bà xã mình đi dâng hương tế thần rồi ổng đứng không đó sao? Cũng dâng hương luôn. Salomon đã dâng hương tế thần Astarte này, và cái điều đó làm cho Thiên Chúa phẫn nộ ha, tại vì cái điều đã kết ước với cái dòng dõi đó rồi. Nhưng mà Chúa nói là sẽ phạt, nhưng mà không, vẫn giữ lại, sẽ lấy đi 10 chi tộc rồi để lại một cái chi tộc cho ngươi. Nhưng mà Chúa cũng không có thẳng tay quá đáng. Nhưng mà ở đây đang nói cái chuyện là Salomon vì nghe vợ mà thờ cái này. Anh chị em mở cái lời trách của Chúa ở sách Các Vua quyển thứ nhất chương 11 câu 31 đến 33. Rồi ông nói với Gia-rốp-pham: anh cầm lấy 10 mảnh, vì Đức Chúa, Thiên Chúa Israel phán như sau: này, ta sẽ giật vương quốc khỏi tay Salomon để trao cho ngươi 10 chi tộc, nhưng nó vẫn còn được 1 chi tộc, vì David tôi tớ ta, và vì Jerusalem thành đô ta đã chọn trong tất cả chi tộc Israel. Bỏ ta mà thờ lại thần Astoreth của dân Sidon, thần Cơ-mốt của Moab, thần Min-côm của con cái Ammon, và không đi theo đường lối của ta, là thi hành điều chính trực trước nhan ta, cũng như các giới răn và luật pháp của ta, như David thân phụ nó. Trong cũng cái chương đó mà câu 1, câu 8 là kể về các cái bà vợ của Salomon ha. Ở đây trong cái lời trách của Thiên Chúa này, trách mà phạt nữa ha, thì là nhắc lại cái chuyện mà đó Salomon thờ đủ các cái thần ngoại, nhưng mà trong đó là có cái thần Astarte này, cho nên là Chúa sẽ lấy đi và giao cho cái người khác. Nhưng mà Chúa vẫn nể vì cái lời hứa với David ha. David vẫn là một vị vua đạo đức. Salomon nổi tiếng là một vị vua khôn ngoan, đến nỗi nữ hoàng Sa-ba cũng đến rồi người ta gán cho Salomon rất là nhiều cái câu danh ngôn, cái sự khôn ngoan, mà Salomon đã không có xin cái gì khác mà xin cái sự khôn ngoan. Thì Salomon có cái sự khôn ngoan đó ha, nhưng mà theo nhiều cái nhìn, có cái nhìn lý giải là tại sao, cái gì đã dẫn Salomon đến cái tội thờ ngẫu tượng như thế này. Thì thưa là vì quá đa thê ha, đa thê, thành ra là càng già rồi mà càng nhiều bà như vậy, rồi thành ra là các bà nhõng nhẽo là chiều theo, mà khi chiều theo các bà như vậy là dần dần quên đi cái lời đã kết ước với Gia-vê. Bây giờ nói đến cái lời cảnh báo của Mô-sê trước khi vào đất Ca-na-an, vào đất hứa. Thời đại của Mô-sê là khoảng thế kỷ thứ mấy ạ? Vâng, 13, 12, đúng rồi, 1250. Thì thấy trước là cái dân ngoại ở đó là toàn là cái thần ngoại lai, và những cái thần đó rất là hấp dẫn ha, là tại vì nó vừa có cái chuyện độc ác qua cái chuyện sát tế con đó, nhưng mà nó lại rất là hấp dẫn, tại vì có nhiều thần mang cái đó, những cái vị thần mà đại diện cho sinh lực, cho tình ái, nó có những cái nghi thức mại dâm thánh này kia. Thành ra những cái đó là hữu hình rất là hấp dẫn cái dân Chúa. Khi mà cái chuyện đó rất là hiện sinh, anh chị em thấy, anh chị em để ý là mình khi nào mình khổ, khi nào mình nghèo khó này kia, khi đó mình sống gần Chúa. Khi nào mình thoải mái rồi, mình ít khó khăn rồi, thì cái chuyện mình gần Chúa đó khó hơn. Bây giờ thì mình có khuynh hướng là tìm cách lên đời nữa, hưởng thụ hơn. Rồi những cái chuyện mà trong cái thời khó khăn mình rất là đạo đức, mình làm được, mà tự nhiên sao bây giờ mình thoải mái, mình tiện nghi hơn, mình không làm được. Thành ra cái vấn đề mà dân Israel ngày xưa trước khi vào đất Ca-na-an, rồi đến khi vào đụng cái vấn đề đó, khi mà mình còn bị đóng kín, chưa có tiếp xúc với lại ngoại bang, ngoại quốc nói chung,
thì mình cảm thấy mình cái tầm mắt của mình quá hẹp. Nhưng mà khi mình mở mắt ra rồi mình thấy nhiều chuyện, mình tiếp xúc với nhiều người rồi, thì bây giờ mình lại đối đầu với một cái đe dọa khác. Nó có hai mặt. Cái chuyện mở cửa, cái chuyện đi vào được cái hứa địa, đạt được cái điều mà mình mong muốn, rồi mình sẽ muốn một cái khác, mà cái mình muốn sau này có khi nó không có cao thượng như cái điều mình muốn khi mình còn kham khổ, khó khăn và còn nghèo đói. Anh chị em đọc cái lời cảnh tỉnh của Mô-sê nói với dân Chúa ở trong Đệ Nhị Luật chương 12, có trong cái tham chiếu trong trang 1 đó. Chương 12 câu 29 đến 31. Đây là lời cảnh giác của Mô-sê nói với dân, đừng có bắt chước cái việc tế tự của cái người Ca-na-an. Câu 29 đến 31, chương 12. Khi Đức Chúa, Thiên Chúa của anh em đã quét sạch các dân tộc khỏi miền đất anh em sắp vào để trục xuất chúng cho khuất mắt anh em, khi anh em đã định cư trên đất của chúng rồi, thì hãy ý tứ đừng mắc bẫy mà theo chúng. Sau khi chúng đã bị tiêu diệt cho khuất mắt anh em, hãy ý tứ đừng tìm các thần của chúng và nói, các dân tộc ấy phụng thờ các thần của họ thế nào. Cả tôi nữa, tôi cũng muốn làm như thế. Anh em đừng thờ Đức Chúa, Thiên Chúa của anh em như thế, vì tất cả đều ghê tởm đối với Đức Chúa. Điều người ghét thì chúng đã làm cho các thần của chúng, ngay cả các con trai con gái của chúng cũng đã bỏ vào lửa mà thiêu để tế các thần của chúng. Anh chị em thấy cái điều mà Thiên Chúa đã cảnh giác dân trước rồi, nhưng mà thế mà khi mà vào là vẫn rơi vào đúng cái điều mà Gia-vê Thiên Chúa đã cảnh giác dân. Và cái chuyện này là mình thấy trong lịch sử nó thường xảy ra như vậy. Cái dân của Chúa chinh phục được cái dân Ca-na-an về mặt chính trị, về mặt quân sự, nhưng ngược lại bị xâm chiếm và bị đô hộ về mặt văn hóa và tôn giáo. Cái điều này rất thường gặp ở trong lịch sử. Mình đến mình thắng người ta về mặt quân sự bằng cơ bắp, bằng vũ lực, nhưng mà sau đó bị cái dân ở địa phương nó thôn tính lại, ảnh hưởng lại cái hấp dẫn của cái mới, của cái lạ, của cái điều cấm kỵ mà dân Chúa. Tại dân của Chúa thì có nhiều cái dấu chỉ, giao ước, rồi phải kiêng khem, rồi đó phải cái luật thập giới này kia. Còn ở đây thì hấp dẫn quá, những cái thần tượng của nó, những cái phong tục ngoại lai của nó lạ, cái gì lạ hấp dẫn. Và đó cũng ở bên sâu, ở bên trong nó cũng là cái não trạng vọng ngoại mà thời nào cũng có dưới những cái dạng thức khác nhau. Thì cái xu hướng vọng ngoại để học hỏi cái hay, cái đẹp của người ta là tốt, nhưng mà cái chuyện nhiễm lại những cái điều tiêu cực thì cũng rất là dễ vướng. Trong Đệ Nhị Luật chương 13 câu 2 đến 18, 12 đến 18 thì cũng có nói cái đề phòng, nói rõ vấn đề các cái thần ngoại nhưng mà rồi cũng vướng như thường. Có một cái điều tôi muốn nói nó liên quan đến cái thái độ của Chúa đối với những cái người kia là rất là nặng tay Thì là khi mà có những cái người xúi mình làm cái chuyện đó, thờ thần ngoại này kia, mà những người đó là những cái người thân của mình là hay là những cái tiên tri của bên các cái đạo ngoại giáo đó, hay là những cái người chuyên nghề giải mộng chim bao này kia. Ví dụ trong Đệ Nhị Luật câu chương 13 câu 6 đó thì sao? Ngôn sứ hay cái kẻ chuyên nghề chim bao ấy sẽ bị xử tử luôn đó. Rồi ở dưới nói những cái người thờ những cái thần khác đó
mà cha ông không biết này kia, thì thứ nhất anh em đừng có ưng thuận, đừng có nghe nó, đừng có nhìn nó mà thương hại, đừng có xót thương, đừng có bao che nó. Ở trong đoạn 8, trong cùng chương 13 đó, câu 8, câu 10. Câu 10, đặc biệt câu 10, trái lại anh em phải giết nó luôn. Mấy tiên tri giả xúi mình làm bậy thờ ngẫu thần, giết nó luôn, xử trảm nó luôn. Thành ra mình hiểu được khi mà chiến tranh còn các bộ tộc, có nhiều bộ tộc tập hợp lại đánh, thì là hạ thần kia, rồi tế tư tế hay là những cái người của các bộ tộc đó giết thẳng tay. Và cái này mình nếu mình nhìn bây giờ, hay mình nhìn trong Lăng Kính Tân Ước, mình nhìn lại thì mình nói tại sao dân Chúa, cái này nói trong sách Đệ Nhị Luật nha anh chị em, sách đây là sách luật chứ không phải là muốn làm mình làm. Sách này luật yêu cầu giết mấy đó. Thành ra mình phải đặt cái chuyện này ở trong cái bối cảnh của cái thời vào đất hứa, cái nguy cơ của dân Chúa khi mà bị tấn công về đức tin, cái niềm tin độc thần vào Gia-vê nó bị đe dọa. Mà cái niềm tin nó bị đe dọa là cái dân Chúa tan rã hết. Thì những cái lời hứa mà Chúa đã hứa với cha ông mình, với Thiên Chúa của Abraham, của Gia-cốp, của Isaac đã hứa, mình không có được hưởng nữa. Thành ra nó đe dọa đến cái sự tồn vong của một dân tộc, và nó đụng đến cái niềm tin và cái lời hứa liên quan đến niềm tin của dân Chúa. Thành ra bằng mọi cách mình phải bảo vệ cái niềm tin đó, bằng cách là trừ mấy thằng suối thờ ngẫu tượng đó. Thành ra giữa hai cái hại, cái sự tiêu vong của một dân tộc, cái sự thất tín với Gia-vê Thiên Chúa, cái sự vi phạm cái niềm tin vào Thiên Chúa duy nhất là Thiên Chúa hay ghen tương đó, thì là cái chuyện đó là trầm trọng và nặng hơn. Còn trong truyền thống chiến đấu giữa các cái bộ tộc bây giờ thì cái chuyện mà giết người xong rồi cái tài sản của cải, đàn vật, phụ nữ của cái bộ tộc kia trở thành sở hữu, cái vật sở hữu của những cái bộ tộc thắng trận là cái chuyện thường. Thành ra cái chuyện ở đây mình nói, nhìn từ giờ mình nói độc ác, nhưng mà mình phải nhìn trong cái nhãn giới đức tin, trong cái thời mà dân Chúa đang định hình mới vào đất hứa, rồi sau đó mới quy tụ lại, rồi mới dần dần mới sang thời quân chủ, mới có vua, chứ còn thành ra cái đối với dân Chúa, cái gì đoàn kết dân lại chính là cái niềm tin vào Gia-vê Thiên Chúa, và cái gì đe dọa cái đức tin đó là cái điều rất là tai hại cho vận mạng của một dân tộc. Cho nên chính nằm trong sách luật yêu cầu dân và những người lãnh đạo dân phải thi hành cái chuyện đó. Tôi qua điểm số 3 nhỏ để nói về cái niềm tin độc thần. Ở đây tôi có trích cái sách Xuất Hành và cũng trong Đệ Nhị Luật. Đây là cái niềm tin độc thần của dân Israel thời đó. Anh chị em cùng đọc chung, mình đọc chung để mình xác tín lại. Đây chính là giới răn thứ nhất đó. Ngươi không được có thần nào khác đối nghịch với ta, ngươi không được phụ phục trước những thứ đó mà phụng thờ, vì ta, Đức Chúa, Thiên Chúa của ngươi là một vị thần ghen tương. Bây giờ mình cô động cái đó trong giới răn thứ nhất là sao? Thứ nhất, Đức Chúa Trời và kính mến người trên hết mọi sự. So với cái bản văn Kinh Thánh gốc thì có cái gì khác? Thờ phượng một Đức Chúa Trời và kính mến người. Tức là Chúa phải là số một ở trong cuộc đời của mình. Nếu mình đặt làm ăn, mình đặt cái nhà, mình đặt cái công ty, hay ngay cả mình đặt sắc vóc của mình, hay thậm chí sức khỏe của mình, bất cứ một cái gì mà mình đặt lên hàng số 1 ngang với Chúa, mình vi phạm cái điều này. Không được có một cái thần nào đối nghịch hay là cạnh tranh với Thiên Chúa. Cái lý do mà Xuất Hành nói hay Đệ Nhị Luật nói, dùng cái hình ảnh rất là nhân hình hóa, và cái chuyện này là mình hiểu được. Có lẽ anh chị em hiểu nhiều hơn tôi. Thì Gia-vê Thiên Chúa, Đức Chúa là một Thiên Chúa ghen tương.
là một vị thần ghen tương. Tại sao cái kiểu nói là một vị thần hay ghen tương? Cái chuyện này nó phản ảnh một cái hậu trường là dân Chúa từ thời các tổ phụ cho đến khi vào đất hứa vẫn có một niềm tin đa thần như các dân tộc thời bấy giờ, chứ không phải một sớm một chiều mà dân Chúa có cái niềm tin độc thần ngay tức khắc. Rồi mới đến cái bước thứ hai là tin rằng cái thần của các cái bộ tộc mình nó mạnh hơn, cái thần của Israel nó mạnh hơn cái thần của cái dân Moab, cái dân Philippines, cái dân Madian, cái dân Sidon bên kia. Tụi nó có thần nó, mình có thần của mình. Khi đánh nhau mình đánh thắng mấy người kia là nhờ thần của mình giúp cho mình đánh thắng mấy cái thần của mấy vị kia. Cho nên là thần của mình mạnh hơn thần của mấy người kia. Đến khi vào đất hứa gần đến đó mình chiến thắng nữa, cái biến cố xuất hành đó đã là một cái biến cố chứng tỏ cái sự trỗi vượt của Gia-vê Thiên Chúa của Israel trên các cái thần của Ai Cập. Bên đó thì có cái vụ cũng đấu pháp thuật nữa. Anh chị em nhớ không? Mô-sê có khi bỏ cái gậy thành rắn, thì phù thủy bên kia nó cũng làm được vậy. Nó cũng bỏ cái gậy, phù thủy nó cũng làm được vậy. Thì như vậy là ngang cơ nhau. Tiên tri của này, đạo sĩ của Ai Cập nó không cho đi, cho đến là nhiều cái chuyện xảy ra, cho đến là nước ở sông hóa thành máu, rồi mọi sinh vật đầu lòng của Ai Cập chết mà con cái Israel không chết. Bây giờ bên kia nể cho đi mà tức, cho đi rồi tức, nó lấy của cải mình đi, tức là cho quân đuổi theo. Thì trong cái biến cố đuổi theo đó, một lần nữa Gia-vê Thiên Chúa của Israel lại chứng tỏ một cái sự kiện mình nghe kể hoài, nhưng mà làm cho đó dựng đứng lên, biển dựng đứng lên, tường khô ráo, dân đi qua. Nhưng mà đằng sau cái dấu chỉ đó là cái gì? Đằng sau cái dấu chỉ đó nó nói lên cái quyền năng của Gia-vê Thiên Chúa của Israel đó, là có tác động cả trên thiên nhiên, trên vũ trụ nữa. Không những Gia-vê mạnh hơn thần của các thần Ai Cập, mà Gia-vê còn có tác động cả trên thiên nhiên, trên vũ trụ. Do đó mới tiến đi từ cái niềm tin vào Thiên Chúa là đấng giải phóng lên một cái mức độ Thiên Chúa là đấng sáng tạo vũ trụ. Tại vì Ngài không những là thần mạnh nhất trên mấy thần, nhưng mà giờ Ngài còn có quyền ở trên, làm chủ trên thiên nhiên, trên vũ trụ, sai khiến được, thay đổi cái vận hành của vũ trụ được. Ai có thể làm chuyện được đó, đi lên cái logic, nếu không phải là cái đấng đã tạo thành nên cái vũ trụ và cái thế giới này. Và hồi nãy tôi có nói đến Thiên Chúa cũng là đấng, như là dùng cái hình ảnh như là gắn cái ngôi sao lên bầu trời, phân nước ở trên bầu trời với cái nước ở dưới bầu trời của cái vũ trụ quan của sáng thế theo Kinh Thánh. Nhưng mà cái chính là nói cái gì? Thiên Chúa là chủ của các cái tinh tú mà các dân tộc lân bang nó thờ các tinh tú đó như là thần, rồi nó nhân hình hóa cái tinh tú đó như là những vị thần có nhân tính. Thiên Chúa ở trên các cái tinh tú, sắp xếp các tinh tú làm chủ thiên nhiên. Thành ra bây giờ mới đi đến một cái vị thần mà mạnh hơn tất cả vị thần, giúp cho dân mình đánh thắng được các vị thần đó và có thể điều khiển được cái vũ trụ như vậy. Thì Thiên Chúa đó là Thiên Chúa duy nhất, là đấng đã giải phóng dân và cũng là đấng sáng tạo vũ trụ, là thần của các vị thần. Có một cái câu chuyện ở trong sách Sa-mu-ên quyển thứ nhất, trong 2 cái chương 5, chương 6, kể lại khi cái dân Philippines nó chiếm cái hòm bia của Thiên Chúa. Thế là sau đó là ở trong đó gặp đại hạn này kia, dân sợ, nó tìm cách trả. Mà bây giờ để thử coi có linh vậy không, bắt con bò có con so cho nhịn đói. Chưa có kéo xe bao giờ, cho con bò kéo xe đi. Và con bò không bỏ đi ăn, không bỏ đi tìm con.
chạy thẳng một mạch không thiên tả thiên hữu vì gì hết, họ chạy đến một cái thành khác, rồi thành đó cũng bị nạn. Sau đó thành đó là đem trả lại cho dân Israel. Có tác giả sau này dựa trên hai cái câu, anh chị em mở Đệ Nhị Luật chương 32 câu 8 là cái khẳng định cho cái điều tôi vừa nói, cái diễn tiến tại sao từ cái niềm tin đa thần đến niềm tin độc thần. Đệ Nhị Luật chương 32 câu 8 đến câu 9. Tối cao định phần riêng cho muôn nước và khiến loài người khắp ngã chia tay, thì người vạch biên cương cho từng dân tộc theo số các thần minh, nhưng sở hữu của Đức Chúa chính là dân Chúa, nhà Gia-cốp là cơ nghiệp của người. Người vạch biên cương cho từng dân tộc theo số các thần minh, tức là Chúa là cái người chia dân cho các thần minh. Nhưng mà cái này trong sách nói như vậy, chứng tỏ là tin vào sự hiện diện của các thần minh. Nhưng mà Chúa là Chúa trên các thần minh, thành ra Chúa mới chia cái dân này cho thần này, chia cái dân kia cho thần kia. Liên quan đến tinh tú thì để tôi đọc cho nó nhanh cái câu đó. Trong Đệ Nhị Luật chương 4 câu 19: Khi ném ngước mắt lên trời và thấy mặt trời, mặt trăng và các ngôi sao, toàn thể thiên binh, thì đừng bị lôi cuốn mà sụp lại và phụng thờ Chúa. Đức Chúa, Thiên Chúa của anh em đã phân chia cho mọi dân thiên hạ. Nghĩa là làm sao? Nghĩa là Thiên Chúa cũng làm chủ của thiên nhiên, của các tinh tú, và Chúa mới chia những cái vùng trời này cho dân này, cái vùng trời kia cho dân kia. Anh chị để ý cái tế nhị chỗ đó không? Cái đoạn trên mà mình vừa mới đọc đó là Chúa chia các cái dân cho các thần. Bây giờ Chúa chia các cái tinh tú, các vì sao á, cho các cái dân thiên hạ. Mà Chúa phải là chủ, Chúa mới chia như vậy. Đang khi các dân đó, các cái dân khác thì thờ các vị tinh tú đó, dân Chúa thì không. Nhưng mà cái khẳng định của sách Đệ Nhị Luật chương 4 câu 19 đây là một cái khẳng định phản ảnh cái niềm tin của dân Chúa, và cho chúng ta thấy cái diễn tiến ở trong nội bộ dân, cái diễn tiến về niềm tin vào Thiên Chúa, từ một Thiên Chúa đa thần đến một Thiên Chúa trỗi vượt trên các thần, từ một Thiên Chúa là đấng giải phóng đến một Thiên Chúa là đấng sáng tạo, là đấng tạo dựng và là đấng duy nhất. Thư Do Thái chương 11 câu 4 đến câu 7. Đây là cái đoạn mà Đức Hồng Y Danielu đã dựa vào để đề cập đến một cái tác phẩm mang tựa đề là Các Thánh Ngoại Giáo của Cựu Ước. Nếu như nãy giờ chúng ta thấy cái bầu khí căng thẳng để đấu lại với lại các cái thần ngoại, các cái dân ngoại, ngay thậm chí đi đến giết chóc, thì trong dân ngoại cũng có các thánh. Thư Do Thái chương 11 câu 4 đến câu 7. Nhờ đức tin, ông A-ben đã dâng lên Thiên Chúa một nghi lễ cao quý hơn nghi lễ của ông Ca-in. Nhờ tin như vậy, ông A-ben đã được chứng nhận là người công chính, bởi vì Thiên Chúa đã chấp nhận những lễ phẩm ông dâng. Và cũng nhờ tin như thế mà tuy đã chết rồi, ông vẫn còn lên tiếng. Nhờ đức tin, ông Ca-nốc được đem đi nơi khác để khỏi chết, và người ta không tìm thấy ông nữa, bởi vì Thiên Chúa đã đem ông đi. Quả thật, Kinh Thánh chứng nhận rằng trước khi được đem đi, ông đã làm đẹp lòng Thiên Chúa. Mà không có đức tin thì không thể làm đẹp lòng Thiên Chúa. Vì ai đến gần Thiên Chúa thì phải tin là có Thiên Chúa,
và tin Người là đấng ban phần thưởng cho những ai tìm kiếm Người. Dựa vào những câu mà các anh chị vừa đọc, các anh chị thử thứ nhất là thấy cái từ chìa khóa nào được trở đi trở lại trong này rất là nhiều. Đức tin hay là tin. Rồi bây giờ từ 5 cái câu này, 4 cái câu này, thì các anh chị em thử rút lại cái quan niệm thánh ở đây sử dụng cả cái từ của cái đoạn này luôn. Thì cái quan niệm thánh, các thánh ở đây dựa theo cái câu này thôi là cái người như thế nào, có những cái yếu tố nào ạ? Chắc chắn mình vừa nói một yếu tố rồi là đức tin, nhưng mà còn những cái kiểu nói khác ở trong cái đoạn này thôi. Có một số cái từ khác mà mình gặp lại, và cái từ đó nó nói lên là cái người đó là cái người thánh thiện. Cái quan niệm thánh thiện ở đây ở qua cái thư Do Thái. Đương nhiên cái thư Do Thái này nhìn về các nhân vật ở trong Cựu Ước, đó là các nhân vật như là Abel, như là ông Kha-nóc, như là ông Noe. Ai muốn đọc thêm cái chuyện nói về Kha-nóc á? Kha-nóc là ai vậy? Con ai? Ai nói được cái này thì siêu á. Sáng thế mình học rồi mà phải không? Sáng thế học rồi không? Kha-nóc là con của, kể cái nói đại đi, không trúng thì trật thôi gì đó. Hả? Abel bị chết rồi. Abel bị Ca-in xử lý tiêu rồi. Con của Ca-in hả? Kha-nóc, hay là hồi xưa một số bản dịch là Hê-nóc ha, hay là cái bản dịch của mình trong cái này thì dịch là Kha-nóc, là con của Ca-in đó. Không, nhưng mà cái điều tôi quan trọng tôi muốn nói kể ra 3 cái nhân vật như là hồi đó chưa có dân Chúa để ý cái thời sơ khai đó chưa có dân Chúa. Dân Chúa có từ thời nào? Hả? Dân Chúa có từ thời nào? Abraham không? Chưa có dân, chưa có đất. Hả? Đó là các bộ tộc thôi, chưa có đất, phải không? Vẫn còn thời thị tộc. Thành ra để thành một dân, một nước thì phải đất nước để thành một nước phải có đất. Nói vậy là ra rồi phải vô được trong đất hứa, khi phải định cư, định canh, tức là phải rời cái giai đoạn du mục. Du mục là chiến tranh các bộ tộc vậy thôi, đánh thắng kia thì, nhưng mà rồi sau đó hết cỏ lại dẫn đoàn vật của mình đi qua vùng khác. Khi nào định canh định cư đất nước khi thành dân gắn với đất với nước. Ở trong sa mạc thì vẫn thiếu cạn thì đó, khi vào đất hứa rồi sau đó mới thấy người ta dân xung quanh người ta có vua, bây giờ mới đòi vua sao vua, nhưng mà có những ông vua đó như Salomon là nổi tiếng đó, mà sau đó là còn phạm cái tội tày đình như vậy đó. Khi mà nhìn lại người ta không có phê bình cái chuyện là ông này có 3.000 bà hoàng 700 thứ phi, không phê bình chuyện đó, nhưng mà phê bình cái tội nặng nề cái chỗ ổng là đưa thần ngoại vào trong, tức là làm ô uế đi cái đền thờ của mình, là cái tội rất là nặng. Cho nên mình thấy cái thời Maccabe sau đó khi mà đánh chiếm lại là phải thanh tẩy cái đền thờ, phải làm lễ thanh tẩy cái đền thờ, tại vì đưa thần ngoại vô nhà của mình là ô uế. Không biết mình đưa ông địa vô nhà của mình thì không có nghĩ là ô uế, nhưng mà nhiều khi là nghĩ mang tiền lại. Nhưng mà giữa Mammon với lại Thiên Chúa thì là hoặc là thôi ai mà ngang cơ với Thiên Chúa là Chúa không có phạt mình cái kiểu như hồi xưa đâu không phạt mình kiểu đó. Nhưng mà mình lỗ là tại vì mình sẽ khi cái niềm tin mình giảm thì tấm lòng mình khép kín lại và ân sủng không có tác động được.
chứ không phải Thiên Chúa đâu có nhỏ nhoi như vậy ha. Mà Thiên Chúa mở ra nhiều con đường để ban ân sủng cho mình. Bí tích là những con đường thông thường chẳng hạn. Nhưng mà nếu mình muốn chọn những nẻo đường lạ, những nẻo đường tắt, bùa chú nữa ha, có khi nó nhanh đạt được mục tiêu. Nhưng mà đó không phải là những nẻo đường hẹp. Những nẻo đường hẹp của dân Chúa lại giúp cho người ta mở rộng cái cõi lòng của mình. Còn có những nẻo đường rộng rãi thênh thang nhưng mà khép lòng người ta lại với ân sủng. Thì ngẫu tượng nó chạy vô đến thời này rồi ha, dưới nhiều dạng khác nhau. Thành ra chính đức tin làm cho các nhân vật trước khi có dân Chúa cũng có thể là thánh ha. Như Abel, ổng dâng cái cao quý nhất, cái sản phẩm nông nghiệp do ổng hay là con vật đó ha, tùy cái thời dân. Vì vậy mà mới có cái truyền thống dâng cái con đầu lòng ha, con đầu lòng dâng cho Chúa, tức là dâng cái gì số 1 của mình cho Chúa, chứ không phải là dâng cái phần dư. Và sau này mình gặp lại sau này mình gặp lại Chúa khen bà quá vậy, Chúa khen bà quá. Thành ra không phải cái số lượng mà cái chất lượng và cái ý nghĩa giá trị của cái lễ vật đối với cái người dân á, chứ không phải đối với người khác. Thì đối với bà đó thì bỏ hòm tiền có cái đồng can 5.000 thì làm sao bằng một cái người ký cái séc hay là cầm về mấy cái tờ cái tờ đô la, nó có Chúa, có chữ Chúa trong đó nữa. Nhưng mà cái Chúa đó có khi là Chúa khác ha, trong Chúa tôi tin đó ha, trên tờ đô la cũng có chữ Chúa trong đó nữa, có Chúa. Nhưng mà có khi mình khoái Chúa đó hơn cái Chúa trong nhà thờ hay là Chúa trong lòng của mình. Nhiều khi có sự cạnh tranh giữa các giữa các thần đó, mà thần của mình không phải là ở trên mấy thần kia ha, song song thôi. Mình cũng tin Chúa nhưng mà kệ nó, cứ đi coi bói cho chắc ăn. Bây giờ mình bước sang mời anh chị đi du lịch sang Tân Ước. Hồi nãy mình đã đi xuyên qua bao nhiêu thế kỷ ha, 18 thế kỷ trước công nguyên rồi. Bây giờ mình bước vào thế kỷ thứ nhất với Chúa Giêsu ha. Thì người ta nhận ra ở nơi Chúa Giêsu dường như là mới nhìn thì thấy có một cái sự dường như là nó mâu thuẫn. Cái thái độ của Chúa Giêsu đối với dân ngoại dường như nó mâu thuẫn, dường như thôi. Tại sao tôi nói như vậy? Là tại vì Chúa nói là ta chỉ được sai đến với chiên lạc Israel thôi. Ta chỉ được sai đến với chiên lạc Israel. Ta sinh chữa bệnh cho con này kia cũng nói vậy. Ta chỉ được sai đến chiên lạc Israel thôi. Mấy anh kia ngoại kiều không tính. Rồi không phải Chúa không, sau khi tuyển cái nhóm tông đồ đầu tiên gọi 12 ông cũng vậy. Trong Mát-thêu đoạn 10 câu 5 câu 6 các anh chị mở du lịch sang Tân Ước đi, mở sang Thánh sử Mát-thêu đoạn 10 câu 5 câu 6. Thì đến lượt các tông đồ cũng vậy. Đức Giêsu nói là thôi tốt hơn anh em hãy đến với truyền lạc nhà Israel thôi. Cái này có, nếu không lầm tôi có để trong tham chiếu thì phải có. Vâng 10 câu 5 câu 6 đó, Mát-thêu 10 5 6. Đức Giêsu sai 12 ông ấy đi và chỉ thị rằng. Rồi, được rồi ha, cũng cùng một cái ý đó. Tức là không những người ta nhờ thầy cũng nói vậy, giờ sai đệ tử đi cũng vậy, tốt hơn anh em đừng đi đến dân ngoại ha, trước hết để đến với chiên lạc nhà Israel thôi. Nghĩa là không có ra khỏi cái dân tuyển chọn. Mà cái này nó liên kết với lại cái chuyện mà tôi nói hồi nãy, cái viễn tượng ban đầu, cái từ Gô-diêm ha, tức là phân hai khối thôi. Israel chư dân với dân ngoại ha. Thì anh chị em cũng biết, anh chị em thì chưa chính thức học qua, mặc dầu có đọc, chưa có học qua Mát-thêu phải không còn ở trong thời Cựu Ước phải không mình đi du lịch thành ra mình đi hơi nhanh, nhưng mà mình đi thoáng qua. Thánh sử Mát-thêu viết cho ai? Đối tượng của phúc âm Mát-thêu là viết cho Israel, là dân Do Thái, là dân Israel. Chính vì vậy mà cái cách viết, cái lối trình bày, những dữ kiện xài, sử dụng Mát-thêu sử dụng những dữ kiện mà là người Do Thái đều biết hết. Thành ra cái ưu việt của Israel, cái ưu tiên của Israel là cái dân được chọn.
Thành ra trong cái lối đi đó, trong cái hướng đi đó trình bày cho người Do Thái, thành ra nói rõ ràng Đức Giêsu đã ưu tiên cho cái người Do Thái trước ha, phải ưu tiên cho cái người Do Thái trước rồi mới đến sao đó. Thì mình thấy một cái đàn Đức Giêsu làm như vậy, nhưng mà một cái đàn khác thì rõ ràng là Chúa lại ca ngợi cái lòng tin của cái người đàn bà Ca-na-an, khiêm nhường đến nỗi hạ mình, coi mình là chó luôn. Cho con cũng được ăn mẫu ăn dụng từ bàn của con cái trong nhà. Thành ra Chúa khen rồi, chưa thấy ai có cái lòng tin của bà mạnh thật. Bà muốn sao thì được vậy. Hay là cái ông đại đội trưởng Roma đến nói, Chúa Giêsu nói để tôi đến nhà ông. Nói khỏi Rabbi khỏi cần đến ha. Tôi là cấp dưới thôi mà tôi sai lính nó đi đây, nó đi sai lính kia, khỏi. Chúa Giêsu ca ngợi hết lòng. Ta chưa tìm thấy một cái lòng tin mạnh như vậy ở nơi cái người Israel. Ca ngợi. Còn một chuyện khác nữa, nó liên quan đến cái nước trời, nó liên quan đến cái viễn tượng cánh chung, cái ơn cứu độ. Tức là họ sẽ từ khắp nơi ha, trong Mát-thêu 8, 11, 12 ha. Họ sẽ từ phương Đông và phương Tây đến ngồi vào nước trời, trong khi người Do Thái sẽ bị tống ra ngoài. Rồi cái 10 cái người phong ha, tôi ghi cái đoạn tham chiếu đó, 10 cái người phong được Chúa Giêsu chữa, thì cái người trở lại cảm ơn Chúa Giêsu là dân ngoại, là người Samari ha. Samari đối với người Do Thái là dân ngoại rồi ha, không có lần là qua bên cái cánh đó. Đó là dân tứ chiến rồi, lai rồi, không có được lấy vợ ngoại ha. Lấy vợ ngoại mình là như giờ mình là tiêu rồi, mình lấy chồng lấy vợ ngoại là coi như mình tiêu rồi. Nhưng mà mình trong cái thời khác ha, vậy là cái quan điểm khác. Tại vì như vậy là làm cho cái dòng giống mình nó không có còn tinh rồng nữa, mình không còn thuộc về cái dân được tuyển chọn theo cái quan điểm của dân Do Thái, tất nhiên. Rồi trong hai cái dụ ngôn Chúa cũng đề cao ha, cái dụ ngôn những cái người được khách được mời mà từ chối đó ha, ở trong Mát-thêu 22 ha, ở Luca 14. Rồi cái dụ ngôn mà mình rất quen thuộc là cái người Samaritano nhân hậu, thì cái người làm những cái chuyện đó lại là cái người, nhưng mà đó là dụ ngôn ha, để trả lời cho cái vấn nạn là ai là cái ai là anh, ai là người thân cận của tôi ha. Ai là người thân cận của tôi thì Chúa nói, Chúa không trả lời, Chúa trả lời gián tiếp qua một cái câu chuyện. Thì chúng ta thấy là Đức Giêsu cũng ở trong cái truyền thống của các cái hiền nhân Á Đông. Nhiều khi tự nhiên tôi cũng thử tập vậy ha. Nếu mà chút nữa tôi trả lời mà anh chị em thấy tôi chả có nói gì trực tiếp đến chỗ đó thì phải ráng suy nghĩ. Nhiều khi tôi nói cái chuyện khác hay tôi đã trả lời rồi cho cái câu hỏi trong khi tôi trình bày cái này ha, chứ không phải hỏi vậy thì tôi sẽ trả lời, hỏi vậy thì tôi sẽ thưa như vậy thì cái truyền thống Á Đông mình đó, nhiều khi bằng cái ví dụ ha, bằng một cái kiểu nói khác, có khi bằng cái câu hỏi lại nữa. Người ta hỏi Chúa hỏi lại, anh kia đi đúng rồi, ông nói đúng rồi, đi làm vậy. Rồi cái chuyện mà đặc biệt nhất mà tôi thấy là cái lời tuyên xưng của Phêrô ở Mát-thêu 16, thầy là con Thiên Chúa. Thì sau này lại một quan đội đại đội trưởng La Mã ở dưới chân thập giá, sau khi Chúa tắt thở, người này quả thật là con Thiên Chúa. Một người ngoại tuyên xưng cái căn tính của Đức Giêsu sau khi Ngài đã tắt thở. Lạ không? Trời đất tối tăm này kia là dấu hiệu bên ngoài rồi, đã đời rồi. 10 anh đệ tử ruột kia biến đâu mất ra, 12 anh, một anh thì tự tử rồi ha. Rồi 10 cái anh cao niên nữa mới chết chứ, bỏ chạy hết trơn rồi. Còn mình anh Doan là còn đứng đó ha. Cái người đàn bà tội lỗi Maria Magdalena thì ở đó. Nhưng mà mấy người đó thì buồn, xúc động, đau thương vì cái người thân mình đó. Nhưng mà đó một cái viên quan đội Roma thấy cái chuyện đó, mà cái lời đó lại là cái lời tuyên xưng mà Phêrô đã tuyên xưng ở trong Mát-thêu trước đây. Và sau khi Phêrô tuyên xưng
thì Chúa Giêsu có khẳng định không phải máu huyết đã cho con biết cái chuyện đó, mà Cha Thầy ở trên trời đã chỉ cho con biết cái chuyện đó. Như vậy gián tiếp mình có thể quy gán cái sự linh hứng đó của Thiên Chúa cho cái viên quan ngoại này không? Có, Chúa Cha đã được, mở lòng chi. được. Người thường nhìn như vậy không thể tự nhiên. Anh ta ở trong cái đội hành hình, sau khi hành hình xong tuyên bố cái người mình mới thừa lệnh hành hình là con Thiên Chúa, thì là cũng là một cái chuyện ngược đời ha, chưa có từng xảy ra. Đương nhiên trong thời các thánh tử đạo của mình ha, có nhiều anh cũng nhát tay á, cầm cái gươm ha, nhiều thánh tử đạo quay nói ha, ráng nha, đi cho ngọt nha, chứ còn đi 2-3 nhát là mà có nhiều anh run á, cầm cái dao ra lên cái run á, thấy cái người này thánh thiện quá, nó nhẹ tay thì nó mới cứa có chút mà, thành ra phải chơi thêm 2 nhát nữa. Mà cái người chặt cũng run, đau phủ cũng run, mà cái người kia thì cũng muốn đi cho nó ngọt cái. Ở bên Pháp có cái chuyện là tại ở trên cái đồi Montmartre, là cái đồi là gốc của nó là Montmartre, tức là núi của các thánh tử đạo. Có cái chuyện tôi quên tên ông thánh đó, nhưng mà tôi lại nhớ cái tích đó, tại cái tích đó liên quan đến cái chuyện chặt đầu rồi cái đầu rớt xuống rồi nó lăn sau đó, rồi sau hồi cái đầu lăn lại nó gắn cái xác á ra là ôm cái đầu gắn lên lại rồi mới chết. Chết. Tại hồi xưa cái xử các cái người có đạo là xử đưa lên đó xử ra chặt cái là cái đầu nó lăn xuống cái sườn đồi, cái xác đi theo tìm cái đầu gắn lên lại rồi mới chết còn nguyên đầu ha. Chết với cái thụ cấp chứ không phải chết mất cái thụ cấp. Đó là khi Đức Giêsu còn sống ha. Mình thấy trước đây nói vậy, mới ra cái thời giai đoạn đầu nói vậy, rồi tự nhiên sau này lại như vậy, động trời hơn nữa đối với người Do Thái. Và trong cái nhìn của các tông đồ, bữa kia thầy trò đệ tử đang đi kiếm bánh này, thầy là đến bên giếng Gia-cốp ha, lại tiếp xúc lại xin nước một cái người đàn bà ngoại giáo ha, mà cái lý lịch không có tốt lành gì ha, lại xin nước uống ha. Rồi từ cái chuyện nước nhảy qua nói đến cái chuyện đời tư của bà. Bà bắt đầu thấy có người nói đúng tim đen của mình rồi. Nói nước rồi bà xin nước, Chúa xin nước bà, rồi ngồi bà xin nước lại cho nước này đi, rồi ngồi cái nói về kêu người nhà nói không có chồng. Chúa nói đúng tim đen luôn, cái người đàn ông đang ở với bà không phải chồng bà. Rồi vậy rồi cái hồi từ cái chuyện tương quan gia đình đời tư đó giờ mới bước qua cái chuyện thờ phượng ha. Rồi từ đó mới dẫn đến tại Samari có cái đền, ở bên này Do Thái có Jerusalem Jerusalem mới là đền Jin. Tại vì Jerusalem nó liên quan đến cái lời hứa, cái đền thờ, cái nơi Gia Vi hiện nhiều. Samari dân là đã lai căn rồi, giờ dựng đền thờ nữa là lai căn, mặc dù cũng là thờ Chúa. Thành ra Đức Giêsu vượt xa hơn, bây giờ không phải thờ Chúa ha. Ở Đức Mẹ là ở đền Đức Mẹ La Vang ở nhà thờ Chánh Tòa, hay là ở xứ Nam Hòa ở dòng này dòng nọ nữa, mà thờ ở trong thần khí và sự thật ha. Thần khí cũng là Chúa Thánh Thần ha, sự thật chính là Chúa Giêsu ha. Thầy là đường, là sự thật. Thành ra sự thật ở đây cũng chính là Chúa Giêsu. Đã đến lúc mình phải thờ phượng Chúa Cha ở trong Chúa Thánh Thần, và như là Chúa Giêsu, nhờ Chúa Giêsu và trong Chúa Giêsu. Đó là cái mặc khải, cái phụng tự Kitô giáo sâu xa nó chỗ đó. Nhưng mà cái điều tôi muốn nói là cái chuyện mà tối kỵ một cái vị Rabbi nổi tiếng như Đức Giêsu mà lại gặp gỡ giữa ban ngày ban mặt như vậy, riêng tư với một cái người phụ nữ ngoại giáo với bao nhiêu đời chồng như vậy. Nhưng mà cái kết quả sao? Kết quả rất là đáng mừng. Anh chị em thấy sau đó bả về kêu hết làng, trời ơi có một cái vị Rabbi mà sao ổng biết rõ chuyện tôi, mấy người đi ra coi sao, mấy cả làng ra nghe Chúa Giêsu nói. Rồi hồi họ nói sao? Họ nói bây giờ á thì tôi tin vào Rabbi này không phải vì cái lời bà nói mà vì chúng tôi đã nghe, đã thấy và chúng tôi đã tin. Cha bề trên của hội Thừa Sai Paris là cái vị mà đã đỡ đầu cho gần 100
anh em linh mục Việt Nam học ở tại các học viện bên Pháp á, ngài cũng kể một kinh nghiệm tương tự như vậy mà tôi rất là cảm kích, cũng là cái kinh nghiệm cho cái việc truyền giáo của chúng ta, mà nhất là anh chị em là cái người sống gần cái người thuộc cái tôn giáo nhiều hơn chúng tôi gần cái giới có đồng đạo với mình ha. Có dịp mình mới ra đi mình mới tiếp xúc ha, nhưng mà anh chị em là sống hàng ngày, gặp gỡ hàng ngày. Cha bề trên nói là ngài tìm cách làm quen, khi lúc đó ngài coi một cái họ đạo ở ngoài miền Trung á, tôi quên cái tên rồi, thì ngài mới đến thăm một cái người đàn ông ở trong một cái dân làng để kết bạn với họ, để tìm hiểu cái gia đình đó, kết thân tình thật sự. Rồi đó, dần dần ngài quen với hết cả cái dân làng đó luôn, và cả cái dân làng đó theo đạo ông bà, đạo Phật lại rất là mến mộ một ông cha Tây, ông cố Tây ha, tập tễnh nói tiếng Việt, đến bây giờ ngài vẫn nói và giảng được bằng tiếng Việt. Chính cái việc mà cố gắng đi đến với người ta, học hỏi cái ngôn ngữ của người ta như vậy đó là một cái cách làm chứng cho cái người kia thấy thế nào không phải ông cố Tây là cái người cao sang, mà là cái người rất là gần gũi, cái người mang cái tin mừng của Chúa Giêsu đến với người khác là như vậy. Sau khi phục sinh, cái điều lạ hơn là hậu phục sinh thì mệnh lệnh truyền giáo của Đức Giêsu đã thay đổi ha, là sai đi đến với mọi người ha. Anh chị em đọc 4 cái câu cái mệnh lệnh truyền giáo này, Mát-thêu 28, 16, 20. Tôi gọi là cái sứ mạng phổ quát, nó không còn đóng khung ở trong Israel như cái lúc ban đầu nữa. Mát-thêu 28, 16, 20. 11 môn đệ đi tới miền Ga-li-lê, đến ngọn núi Đức Giê-xu đã truyền cho các ông đến. Khi thấy người, các ông bái lại, nhưng có mấy ông lại hoài nghi. Đức Giê-xu đến gần nói với các ông: Thầy đã được trao toàn quyền trên trời dưới đất. Vậy anh em hãy đi và làm cho muôn dân trở thành môn đệ, làm phép rửa cho họ nhân danh Chúa Cha, Chúa Con và Chúa Thánh Thần, dạy bảo họ tuân giữ mọi điều Thầy đã truyền cho anh em. Và đây, Thầy ở cùng anh em mọi ngày cho đến tận thế. Hai cái điều quan trọng trong cái đoạn này, thứ nhất là sai đi đến với hết mọi người, và cái đảm bảo thứ hai là cái sự hiện diện của Thầy ở với anh em. Cho nên là hai cái chuyện này mình phải liên kết với nhau ha. Cái chuyện mình đi đến với người ta là một chuyện, nhưng mà mình đi đến với người ta, mình có mang theo Thầy ở trong mình không, mới làm cho cái sứ điệp truyền giáo của mình có giá trị. Tại sao mình nói là mình đến mà mình rồi cứ gây gỗ, hay là mình muốn chứng tỏ đạo mình hơn đạo người ta, thì không ăn thua gì hết. Nhưng mà đó, những người làm cái chuyện như Apepia ở bên Pháp, lo như cho cái người vô gia cư, như mẹ Teresa Calcutta, thì là hai cái nhân vật mà khi người ta hỏi ý kiến những cái người ngoài Kitô giáo đó, đâu là các cái nhân vật tiêu biểu của Kitô giáo mà ông bà anh chị em yêu mến, thì ba cái tên được kể ra đó: Teresa Calcutta, Apepia, rồi sau đó mới Gioan Phaolô đệ nhị, là những cái người mà họ cho là tiêu biểu cho cái dung mạo của Kitô giáo hiện đại. Sang cái thời giáo hội sơ khai, cái thời hậu phục sinh ha, thì nó có cái vấn đề kiêng ăn thức ăn ô uế hay là cái đồ cúng cho ngẫu tượng. Tại sao có cái chuyện cúng như thế này? Mình phải hiểu cái bối cảnh ha, là trong các cái đền thờ ngoại á, thì có hai gian. Một cái gian bên này là để đền thờ cúng hay là đổ máu hay sát tế hay cái gì đây, sau đó bên cạnh là có cái phần để xơi cái của cúng đó. Thì Kitô hữu trở lại từ Do Thái giáo, Kitô hữu đầu tiên là những người Do Thái giáo, Kitô hữu Do Thái ha,
thì bạn bè mình vẫn còn ở trong Do Thái. Rồi thời đó còn có Roma, hồi xưa quân viễn chinh Hy Lạp, ở cái đất đó cũng là dân tứ chiến. Như mình là hiểu rõ nhất hoàn cảnh lịch sử xã hội, chính trị xã hội của Việt Nam mình rất là song đối với lại hoàn cảnh chính trị xã hội của Israel. Địa lý nữa, một nửa giáp biển, một nửa giáp đất liền. Ở ngã ba quốc tế cái bị mấy anh đế quốc dòm ngó đến, cũng không dựa anh này cũng phải dựa anh kia, chứ bị không dựa anh này anh kia thật sao mà dựa anh này hoàn toàn anh kia anh ganh cũng quýnh mình nữa. Đó là chuyện đối ngoại. Chuyện đối nội là gì? Nam Bắc phân tranh. Chuyện thứ ba là cái gì? Diaspora, di tản. Di tản, cộng đoàn đi tứ tán hết đó. Về nhiều mặt rất là giống, rất là dễ nhạy bén với lại các cái tín ngưỡng lân bang. Tin gì cũng tin hết ha, tin Chúa tin coi tử vi cũng coi bói cũng coi phong thủy cũng coi ngày khai trương cũng coi luôn, cũng làm luôn ha. Bên kia tính Gia-vê nhưng mà thờ mấy thần kia thì cũng cứ thần như thường thoải mái, giống trong cả chuyện không đáng giống. Có nhiều cái điểm tương đồng mà tôi thấy tôi khám phá ra trong khi tìm hiểu về lịch sử hai dân. Thì có cái vấn đề cụ thể cái thời giáo hội sơ khai là cái vấn đề ăn cái của cúng. Cái vấn đề chạy theo cám dỗ, chạy theo ngẫu tượng thì vẫn còn nha. Bây giờ là các cái thần tượng La Mã, Roma. Rồi còn cái điều mà ngược đời nghịch lý nữa là cái thời giáo hội sơ khai thế kỷ thứ nhất đầu thế kỷ thứ hai đấy, Kitô hữu bị coi là cái dân vô thần, kêu dân hương cho hoàng đế không chịu dân. Dân Kitô hữu là những người tin Giêsu là bè phái Giêsu, đối với Do Thái là bè phái Giêsu hay bè phái Nazareth, bè phái của cái anh Giêsu Nazareth. Đối với Do Thái giáo, Kitô giáo là một lạc giáo tách ra từ đó. Mấy anh này hồi xưa cũng đi hội trường mà cũng giữ ngày Sa-bát mà, tự nhiên giờ tụ lại ăn thịt uống máu gì ở trong đó không biết, rất là mờ ám. Mà hồi xưa là tụ tập trong nhà, sợ mình thiểu số, sợ đóng cửa lại đó, rồi cứ làm cái việc này nhớ người ta, cứ máu thịt gì đó. Rồi đối với Roma, La Mã, đạo hoàng đế dân hương hoàng đế, mình dứt khoát không chịu dân ha, chỉ có Chúa, tin vào Chúa Kitô phục sinh, không dân mấy kia chị cho mình là vô thần. Nghịch lý là như vậy. Thành ra cái vấn đề của cúng, thịt cúng, đồ cúng là cái vấn đề của cái chuyện va chạm trong cái đời thường giữa những người ai đó, quan hệ với cái người ngoài ra giờ có được ăn hay không. Thì cái vấn đề rất là tế nhị thời buổi đầu. Thì rõ ràng những cái đoạn mà tôi trích công vụ 15 hay công vụ 21 là kêu kiêng cái gì? Kiêng ăn đồ cúng cho ngẫu tượng, kiêng ăn tiết, kiêng ăn thịt loài vật không cắt tiết, và tránh gian dâm này kia. Đương nhiên cái tội luân lý rồi, nhưng mà ở đây liên quan. Ông không ăn ba cái đồ, ông ăn đồ cúng cho ngẫu tượng, ông ăn tiết, không có ăn cái thịt loài vật mà không có cắt tiết yêu cầu nhất là những cái người ngoại mà đã tin theo thì không có được theo cái đó. Thành ra mình phải hiểu những cái lời Phaolô, các tông đồ khuyên dân mới trở lại như vậy là để tránh cái thói tật của cái dân ngoại thời bấy giờ đó, tế thần bên này. Mà rồi còn cái quan niệm là máu là sự sống. Thành ra còn trong Chúa mới là chủ của sự sống. Máu hồi xưa là rảy trên đền thờ đó. Mình hiểu cái bí tích thánh thể, nguồn gốc mình hình thành nó cũng từ trong cái nghi thức hy tế dâng cho Thiên Chúa như vậy, có máu mới rảy lên bàn thờ. Rồi sau này đó, Chúa là con chiên đó, con chiên hiến tế, chiên đền tội, chiên Thiên Chúa mà mình vẫn là nó có ngắn. Thành ra cái đó là cái vật thiên thánh là dâng cho Chúa thôi, không có được ăn những cái đó. Thành ra là nó vừa là cái thói tục của dân ngoại, thành tránh. Nhưng mà rồi cũng có những cái chỗ là Phaolô nói là giờ phải đừng có nên cớ vấp phạm thôi. Phaolô được tự do có thể ăn, vì mình đâu có tin mấy cái thần tượng đó đâu, thành ra là ăn. Nhưng mà nếu mà vì một số anh chị em yếu đuối mà người ta thấy cái chuyện đó, người ta có thể vấp phạm
thì tốt hơn, đừng làm chuyện đó để cái gây cớ vấp phạm cho người ta. Đó, cái điểm này nó liên quan đến một cái điểm rất là tế nhị đối với cái cộng đoàn Kitô hữu, cũng như đối với cái cách ứng xử của chúng ta với những cái anh em ngoài Kitô giáo. Anh chị em nghĩ như thế nào khi thấy một linh mục hay một bà Phước mà đứng vô chùa rồi cũng cái cầm cái hương xá cái tượng Phật? Anh chị em nghĩ như thế nào? Có tội không? Hả? Có ông cha làm thiệt vậy rồi nha. Có một ông cha làm thiệt vậy rồi. Tôi không thấy, nhưng mà tôi đọc cái lời của chính tác giả ghi. Thì là có nên hay không? Cũng tùy ha. Trong xác tính riêng của ông cha đó thì ổng không có lỗi, nhưng mà tôi nói cái hành vi đó nếu nên cớ cho cái người, nhiều cái người khác tự nhiên sao thấy mình linh mục mà mình lại cúi. Mặc dầu tôi biết là ông cha đó ông nói rõ là tôi không có tin ông Phật như là Chúa của mình, tôi kính như là một thánh hiền thôi, thành ra tôi nghĩ là xá được đâu sao. Tại sao mình xá một cái xác chết được mà sao mình xá một cái tượng không được? Thì Ngài viết như vậy đó. Nhưng mà đó, có cái điều khôn ngoan thứ hai, tức là Phaolô nói một bên là cái luật, một bên là cái lòng bác ái. Thành ra là cái bác ái đây không chỉ là vì thương người mà tôi chiều theo tôi làm cái chuyện đó, nhưng mà cái bác ái đây là vì mình thương những cái người anh chị em của mình có thể yếu lòng tin. Tôi nói trực tiếp vô vấn đề của cúng. Có một số anh chị em thì đối các tông đồ thời đó chính là giám mục của mình bây giờ thấy đạo mới mà tự nhiên là thấy một tông đồ mà ngồi ăn của cúng ở trong cái phòng bên cạnh cái đền thờ kia như vậy, có bị vấp phạm. Thành ra Ngài không có khẳng định là nên hay không nên, nhưng mà thấy đọc thì hiểu được. Và hơn nữa, những cái chỗ khác mình thấy là kiêng ăn ba cái chuyện đó, là cái loài vật không có cắt tiết, còn máu ở trong đó. Máu biểu trưng cho sự sống chỉ dâng cho Thiên Chúa, cái tiết Rồi thứ ba nữa là cái của cúng cho ngẫu tượng Chuyện đó đời xưa 20 thế kỷ sau, chuyện đời nay chúng ta được ăn đồ cúng không? Ai ăn, có ai không ăn tiết canh không? Hình như ai cũng có, không ít thì nhiều Vâng, thực ra không có phải là vấn đề đối với chúng ta ngày nay, nhưng mà tôi trình bày cái này để hiểu cái bối cảnh trong cái tương quan với cái nghi thức tế tự của các thần ngoại lai, cái việc dâng hương bên kia đó, thành ra nó có cái vấn đề tế tự đó. Và đặc biệt Phaolô thì khi mà nói, Phaolô có cái cách nói rất là hay. Khi đến Hy Lạp, Phaolô thấy đủ thứ thần hết, cái Phaolô tìm thấy con ong, con tượng để kính thần vô danh. Phaolô tận dụng cái cơ hội đó để nói liền. Thần mà mấy anh nói là vô danh giờ tôi nói anh biết là Thiên Chúa, đó là Thiên Chúa như thế này đã dựng nên trời đất, sáng tạo vũ trụ này kia, rồi sau đó cứu chuộc mọi người qua cái việc chính yếu là làm cho cái con người này chết đi và sống lại như thế này như kia. Nghe chữ sống lại dân Hy Lạp thôi để khi khác anh nói cái chuyện này, để khi khác tôi nghe. Tức là cái Phaolô rất là cố gắng để thích nghi, để dẫn từ cái chuyện đó. Thì cái mẫu đó là rất là hay, mình vẫn có thể theo cái nhịp đó, cũng như theo cái cách mà Đức Giêsu đối thoại với cái người phụ nữ Samari, đi từ cái nhu cầu của đời sống tự nhiên, trao đổi câu chuyện của đời sống hàng ngày thôi Một trong 4 cái hình thức đối thoại với người anh em ngoài Kitô giáo chính là đối thoại bằng cuộc sống, mà anh chị em là cái người gần gũi nhất, trong bạn, trong chợ, trong sở, trong trường, nơi làm việc, hàng xóm, dỗ kỵ của người ta cũng mời mình cũng trao đổi cái đối thoại trong cuộc sống cái gì của người ta hay thì mình cứ giúp, mình cứ giúp người ta sống cái hay đó. Cái từ bi hỷ xả của Phật giáo vậy, cái hòa, cái hài hòa của nhưng mà mình cái đó mình có sống, có tin được như người ta tin vào cái đạo của người ta hay không, thì có nhiều khi mình chưa có đạt đến cái phần đó.
tôi nói qua một chút xíu thôi về tại vì cái phần còn lại là anh chị em đã có cái văn kiện mà tôi đúc kết lại một vài cái câu cơ bản nhất. Tức là giáo hội của mình, Công giáo bây giờ là không có phủ nhận cái gì là chân thật và thánh thiện để các tôn giáo khác. Thành ra giáo hội mới khuyến khích con cái của mình là cổ võ những cái lợi ích thiêng liêng cũng như luân lý và cả về giá trị văn hóa xã hội. Nghĩa là mình cổ võ và mình có thể làm chung với nhau 4 cái chuyện: cái lợi ích thiêng liêng, luân lý, rồi những cái giá trị văn hóa và xã hội. 4 cái chuyện đó là nó gần với mình nhất. Cái chuyện đó là ở trong tuyên ngôn liên lạc giữa Kitô giáo và các tôn giáo khác, đã được ban hành cách đây 42 năm rồi, chứ không phải mới. Nhưng mà cái phần mới nhất là cái phần đối thoại liên tôn theo sách giáo lý Công giáo, nói đến tại sao trong nhu cầu xã hội, trong gia đình cũng cần rồi, cái lợi ích của đối thoại trong cái đời sống xã hội cần rồi. Cái điểm thứ hai là tại sao mà mình chủ trương bây giờ đối thoại với người các tôn giáo khác. Cái lý do là mình tin là Chúa có thể soi sáng lương tâm, mà Chúa lý trí của người ta có thể nhận biết Chúa, thành ra mình làm cái chuyện đó. Và đối thoại là thành phần của sứ mạng đi đến với muôn dân, ad gentes, đến rao truyền Chúa Kitô cho người ta. Khi mình tiếp xúc với người ta, mình mới thấy người ta có nhiều cái hiểu lầm về mình lắm, mà nhờ có tiếp xúc như vậy, nghe người ta thì mình mới biết người ta hiểu mình không đúng ở chỗ nào, mình có cơ hội mình nói lại cho đúng. Và ngược lại mình cũng hiểu hơn người ta tin cái gì, người ta sống cái niềm tin đó như thế nào. Thì đó là vài cái điểm chính mà tôi đã đúc kết, và cụ thể 2 cái điểm thực hành mà Hội đồng Giáo mục Việt Nam chúng ta đã đề nghị cụ thể là thăm viếng thân hữu các thành viên tôn giáo bạn, là điểm thứ nhất. Và điểm thứ hai là trao đổi với người ngoài Công giáo về một cái đề tài chung nào đó. Như cái chuyện này chỉ là ứng dụng thực hành của cái điều mà Công đồng Vatican II đã khuyên ở trong Nostra Aetate đó thôi. 4 cái điều mà khuyến khích là hoạt động cổ võ duy trì chung với nhau cho những thiện ích thiêng liêng, luân lý, rồi các giá trị xã hội và văn hóa, là 4 cái chuyện, là những cái đề tài mà mình có thể nói. Nhiều khi mình cũng nên tìm hiểu, không biết là cái quan niệm chết, sống chết, hay là hỏi ta cái người thường cái quan niệm về đời sau của họ như thế nào, để có cái cơ hội nói giới thiệu về cái quan niệm đời sau theo quan điểm Kitô giáo của mình. Rồi cái phần số 3 đó vừa có tư liệu vừa cho các anh chị về nhà đọc thêm rồi tìm hiểu thêm. Khi có dịp khác thì mình sẽ trao đổi rộng hơn, hay là khi một cái cua giáo trình có thể hình thành ở đây trong những năm tháng sắp tới, thì mình sẽ bàn rộng hơn về từng tôn giáo có tại Việt Nam và đối chiếu. Tôi nhận được, không biết còn câu hỏi nào không. Ở trên này thì có 4 tờ câu hỏi. Để có những câu hỏi, có câu hỏi trùng nhau thì tôi tổng hợp. Có 2 loại câu hỏi. Một câu hỏi nằm ở trong chủ đề Thánh Kinh và các tôn giáo của chúng ta hôm nay, và một cái mảng câu hỏi thứ hai tôi thấy là nó không có nằm trong khuôn khổ của cái đề tài của tôi, nhưng mà không có khó lắm. Thành ra tôi để những cái vấn nạn đó lại sau, nếu còn giờ thì đề cập đến. Tôi chỉ tập trung trước đến những cái vấn nạn liên quan đến chủ điểm các cái tôn giáo khác. Có câu hỏi liên quan đến lý thuyết và có câu hỏi liên quan đến thực hành. Câu hỏi liên quan đến lý thuyết, trước hết là muốn được tìm hiểu thêm về cái niềm tin độc thần. Rồi vì lý do đó mà Thiên Chúa giáng họa hình phạt đến các dân xúc phạm. Như thế Thiên Chúa có phải là Thiên Chúa tình thương với những tạo vật Chúa dựng nên hay không? Thì cái quan niệm về Thiên Chúa anh chị em cũng biết nó có cái tiến độ. Hồi nãy là tôi mới nói cái diễn tiến từ cái niềm tin đa thần
đến cái niềm tin độc thần ha. Từ Thiên Chúa của một bộ tộc lên đến Thiên Chúa mạnh hơn thần của các bộ tộc, lên đến Thiên Chúa mạnh nhất, rồi ra từ Thiên Chúa là đấng giải phóng đến Thiên Chúa là đấng sáng tạo. Như là nó phải trải nghiệm qua cái biến cố xuất hành, rồi thâm nhập vào đất hứa, rồi sống ở đó đối đầu với các lân bang. Đó là chuyển biến từ niềm tin đa thần sang độc thần. Ngoài ra chính cái quan niệm đó, gián tiếp qua đó tôi cũng cho anh chị em thấy có cái sự chuyển biến trong cái quan niệm về Thiên Chúa ha. Thiên Chúa của bộ tộc của mình thôi, rồi đến Thiên Chúa của 12 chi tộc của mình, rồi Thiên Chúa của dân của mình, rồi Thiên Chúa của dân mình mạnh hơn mấy dân kia. Thành ra thực ra cái chuyện mà phạt hay là trừng phạt, tiên tri hay giết địch thủ của bên kia, nhìn cái hành vi thì nó có vẻ độc ác dữ dằn, nhưng mà cái chuyện đó là bình thường trong cái thời sống các cái thị tộc á. Rồi đến khi định canh định cư thì bây giờ cái ngoại bang đến xâm chiếm ha, thì cái niềm tin đó, nó chính là cái nền tảng để bảo vệ cái dân. Thành ra người ta phải dựa vào cái niềm tin để mà người ta thắng. Và trong truyền thống dân Chúa nhiều lần với một số ít mà chiến thắng được. Và rõ ràng Thiên Chúa đã ban cho dân nhiều cái thủ lãnh, nhiều cái người lãnh đạo thích hợp. Cái thời lưu đày xuất hành là Mô-sê đó, cái chuyện hồi nãy mình nói là Gideon ha, chiến thắng Madian sau khi đập cái đền thờ thần Ba-an. Tức là ba cái chuyện là chính trị, tôn giáo, xã hội, gia đình nó đan xen với nhau, không có tách rời. Thành ra mình nhìn với nhãn giới Thiên Chúa là tình yêu thì mình nói như vậy là độc ác. Nhưng mà nhìn trong lăng kính đức tin và trong sự cọ sát va chạm giữa các cái niềm tin thời bấy giờ, thì chính nhờ cái niềm tin, nhờ cái sự dứt khoát như vậy mà mới duy trì được cái sự tin rằng, mới duy trì được cái lời hứa của Chúa ở lại trong cái lòng dân. Khi mình tìm hiểu Kinh Thánh thì mình nên tìm hiểu với tinh thần phê phán và trong cái khung cảnh lịch sử, đặt đúng cái bối cảnh. Và nếu mình biết thêm cái văn hóa tôn giáo của vùng Lân Bang thì mình sẽ hiểu rõ Kinh Thánh hơn. Đương nhiên tất cả mọi cái chuyện đó đều chuẩn bị cho cái dân Chúa quy hướng về cái mặc khải tối hậu. Thiên Chúa là tình yêu ở trong, dám chết vì yêu cho đến cùng đó. Có người hỏi sự phân biệt giữa tôn giáo và tín ngưỡng. Tôi xin trả lời một cách vắn tắt chứ không có đi vào định nghĩa dài dòng. Cái tín ngưỡng nhắm về nói ví dụ tín ngưỡng của dân gian, đạo ông bà dân mình là tín ngưỡng của dân gian, tin có chết không phải là hết, có đời sau, có kiếp khác, thì là cái tín ngưỡng mà một cá nhân hay là đại đa số cái người địa phương của một cái vùng đó tin một cách mặc nhiên như vậy. Như vậy tôn giáo khác tín ngưỡng ở chỗ nào? Đã gọi là tôn giáo thì thường có ba chuyện. Thứ nhất, có đấng sáng lập cũng được, nhưng mà giờ đấng sáng lập mình không thấy nữa, thì cái gì còn lại dấu vết là cái tổ chức ha, cái cơ cấu cái tổ chức, cái cộng đoàn ha, một cái cộng đoàn có tổ chức. Thứ hai, về mặt có kinh sách, có kinh sách hay là có cụ thể hóa những cái điều mình tin ha. Không chỉ có Hồi giáo, Công giáo nhưng mà anh em Phật giáo cũng có kinh tạng của họ, Cao Đài, cũng có Thánh ngôn hợp tuyển là giáo lý của Đại đạo Tam Kỳ Phổ Độ. Rồi có các cái sinh hoạt phượng tự như một người nói đây. Thì đó, trong một cái nét khái quát như vậy để các anh chị em phân biệt cái tôn giáo với cái tín ngưỡng. Nó như vậy, trong tôn giáo nó có bao hàm những con người có tín ngưỡng, nhưng mà những con người có tín ngưỡng tin một cái gì đó nhiều khi không đương nhiên là cái người theo một tôn giáo nào đó. Con gái của François Mitterrand nói ra: tôi là người Công giáo nhưng mà tôi không có đi nhà thờ, tôi không có lãnh bí tích, nhưng mà nói tôi không phải là người Công giáo thì tôi không đồng ý. Tôi là người Công giáo. Thì cái này là vấn đề bên Tây phương, người ta nói đến vấn đề
cái căn tính về văn hóa thôi, cái truyền thống rồi hào đó, thì nói tôi Công giáo, nhưng mà mấy cái sinh hoạt phượng tự kia thì không có đó, thành ra nó khác cái chuyện đó. Rồi thí dụ như tôi gặp một Nico, người Đức, con gái duy nhất ở trong một cái gia đình ở bên Đức, con gái độc nhất nha, người Đức. Hồi nói chuyện với Nico, hồi tôi giật mình. Nico đó là người Công giáo, Kitô hữu, đã tốt nghiệp cử nhân thần học ở Đại học Strasbourg, là cái vùng giáp giới Đức với Pháp, mà đó là cử nhân đạo đời luôn á. Đúng không? Tôi gặp ở Taizé, là cái cộng đoàn đại kết Taizé, có thầy Roger đó, tôi còn nhớ mãi kỷ niệm đó. Tại vì tôi đến, tôi muốn sống sinh hoạt với các trẻ mà ở lại làm việc như họ, tình cờ gặp đó. Ngạc nhiên quá, thấy một người cô Tây Phương, thành ra bây giờ nghỉ nói chuyện rồi mới trao đổi, thấy trời, ủa Nico là Kitô hữu nha. Vậy tôi đi qua này qua Pháp tu là ba mẹ chống đối lắm. Giờ đến tu ở một cái thiền viện Ni, ở cái vùng Dordogne của Pháp. Hỏi ủa vậy chứ Nico đến Taizé làm gì? Thì tôi đến cầu nguyện. Ủa Nico cầu nguyện ai? Trời, thì tôi vẫn tin vào Chúa Giêsu chứ bộ. Thành ra tôi không hiểu được. Sau này tôi tìm hiểu nhiều hơn về cái vấn đề. Thì cái vấn đề bên đó lúc này người ta gọi là cái vấn đề lưỡng căn tính. Nó liên quan đến câu hỏi về yoga của một người hỏi đây. Cái ví dụ đó là tôi trả lời gián tiếp. Người ta cho là tập thiền hay cái người đó, tôi nói về Nico mà tôi quen, tôi tiếp xúc đây. Người ta cho đối với người Tây phương, Phật giáo không phải là một tôn giáo theo cái nghĩa mà chúng ta vừa nói. Phật giáo là một cái mode de vie. Phật giáo là một cái phương pháp để tránh khỏi bị stress. Weekend họ cũng tụ về một thiền viện, họ ăn chay ăn uống rất đơn sơ, đi ở trong một cái thiền viện như vậy để họ giải. Liên quan trực tiếp đến vấn đề yoga. Yoga được nhìn như là cũng vậy, đối với nhiều người tập yoga để cho khỏe, để chữa bệnh, nhưng mà không có hiểu gì đến cái kinh Vệ Đà, đến cái triết học, cái thần học, nhiều khi cũng là của Ấn giáo, cái sự để cho cái tiểu vũ trụ, cái triết thuyết của yoga để cho tiểu vũ trụ hài hòa với cái đại vũ trụ, để cho cái Atman là cái tiểu vũ trụ của mình này nó hòa với cái đại vũ trụ này thì mình khỏe này, qua nhiều cái động tác uốn lượn như vậy. Cũng vậy, nhiều người Kitô hữu trong cái khóa Phật học mà tôi đi học thì họ là Kitô hữu, bây giờ đi học về đạo Phật, họ đi học thêm, nhưng mà họ vẫn tức là họ tìm hiểu vậy thôi, và họ theo những cái phương pháp tập thiền như là một cái phương pháp để hỗ trợ cho sức khỏe tâm lý, chứ không phải thể lý là họ cảm thấy được thoải mái thanh. Tôi thấy một Nico mà cầu nguyện với Chúa Giêsu mà trong đó mà dẫn đó, thì cái vấn đề đó không phải là cái vấn đề của mình, nhưng mà đại khái là để không thể giải đáp hết, nhưng mà tôi tổng hợp lại một số, hy vọng có dịp khác tái ngộ lại. Ai còn câu hỏi hay còn cái gì hay là muốn gặp riêng thì tôi vẫn thường trực ở đây, mình có thể nói chuyện riêng, hay cái dịp khác sẽ hẹn tái ngộ. Chúng ta đứng lên cầu nguyện kết thúc. Thánh Lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và Mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.